Hello? Anybody knows English? If nobody know English, I have to translate for you. Yes, so you will be translating. Okay, very good, very good. Alright, gentlemen, I want to tell you that the system you are going to see now is a very simple system. Quý ông, tôi cũng muốn nói một câu rằng là một cái hệ thống mà sắp tới các quý vị được trải nghiệm là một cái hệ thống vô cùng đơn giản. If it is simple, it doesn't mean it cannot handle big projects. We handle the biggest projects on earth. Đơn giản thì cũng không có nghĩa là nó không thể xử lý được dự án. Trên thực tế chúng tôi đã thực hiện các dự án rất lớn trên thế giới. Actually, it is invented because of this demand. We had projects of over 4,000 units, which we have to finish very, very, very fast. And it was a big challenge to get a system that can handle all those in a very short time, where any electrician can install the system, no need for engineer. Thực ra đây là một cái phát minh, vì trong các cái dự án lớn cho đến hàng 4.000 cái unit chúng tôi đã được thực hiện một cách rất là đơn giản và nhanh gọn. Okay. In the past, we used to be one of the integrators just like you. So we were integrators before we become manufacturers. Trước khi chúng tôi trở thành nhà sản xuất thì thực ra là chúng tôi đã từng là một nhà tích hợp hệ thống như các quý vị ở đây. As integrator, we find a lot of difficulties during installation. Là một nhà tích hợp hệ thống thì chúng tôi đã từng chứng kiến và trải nghiệm những cái khó khăn trong quá trình thực hiện các cái dự án. Sometimes we cannot wire, we cannot pull cables. Trong một số trường hợp thì chúng tôi không thể đi dây được ở trong cái hệ thống. Sometimes we can pull cables, but some of the cables are not original because we cannot check all the cables. Một số trường hợp thì chúng tôi có thể đi dây trong hệ thống, nhưng mà các cái dây thì chất lượng có vấn đề, vì trên thực tế là chúng ta rất khó kiểm tra các cái hệ thống dây. When we are handling big projects, we deliver 500 rolls of cable to be pulled. Trong một cái dự án lớn thì chúng ta có thể phải cung cấp hàng trăm cái cuộn dây khác nhau. Then we discover out of 500 there is maybe 3-4 rolls by mistake. They are different quality. They are not original copper, for example. They are CCS, CCA, etc. Nếu trong 500 cái cuộn dây mà cung cấp vào công trình và trong đó có một số cái cuộn dây là có vấn đề vì các tiêu chuẩn khác nhau thì chúng ta sẽ gặp vô cùng khó khăn. So this was one of our installation problem. Another installation problem. Some of our installers, actually almost all our installers, they are working in dark because there is no electricity yet in the building. So it's very difficult to see, and sometimes it's too hot in the basement or under the sun, etc. Rất nhiều các nhà lắp đặt của chúng tôi thì khi thực hiện dự án thì họ phải làm việc trong bóng tối, vì thực ra lúc ấy là công trình chỉ có điện. So there's many mistakes sometimes that happen because of human error or because of color coding. They put wrong colors, etc. They will put the power where the data where the power, etc. Rất nhiều các cái trường hợp mà cái sự lẫn lộn trong cái hệ thống đi dây về nguồn cũng như là về cốt về màu thì cũng là gây ra rất nhiều những cái sai lầm. Also, we used to have some problems which is overheating, overloading, reverse polarity, short circuit. Trong một số trường hợp thì chúng ta còn gặp những cái vấn đề về quá tải, hay là những cái vấn đề về nhạy cảm liên quan đến sét đánh. When we have designed the system, we put all those 100% in mind. Và chính vì thế khi thiết kế hệ thống mà các quý vị sắp tới sẽ trải nghiệm là chúng tôi đã học và đưa
và tất cả những cái để đáp ứng tất cả những yêu cầu mà thì chúng ta đã từng làm. Also, we have tried to solve the problem of stocking. Why? Many people, sometimes they have one device or two devices, and then they require something. They have to import it from outside, which is a big problem. I remember when I used to work with Clipsal Schneider, I have to import 110 volt system alone, 220 volt system alone. Number one. I have to, if I take a relay, just relay as an example, 110 is different than 220. I used to import the low current different than the low voltage. I used to import also the double throw, the motor, different than the normal relay. I used to import the three-phase different than the single-phase. So if you look at it, there are many modules that I have to stock. So I have to buy many stock to do many different solutions. Một cái vấn đề nữa mà các nhà tích hợp hay thực hiện các công trình là phải mua rất nhiều các cái loại chủng loại hàng hóa khác nhau. Đấy, liên quan đến điện áp, liên quan đến dòng điện, liên quan đến công suất, liên quan đến số lượng pha để thực hiện các cái hạng mục khác nhau trong một cái dự án. Imagine with me, you have one curtain that you need to control, one three-phase motor, let's say for pump, that you need to control, one or two or three lights that you want to control as on-off, and you have also some security siren, flasher, and gate you want to control. It means at least you have to buy 4 modules. Đấy, ví dụ như là trong một cái tòa nhà mà chúng ta hay thường gặp thì thứ nhất là điều khiển về rèm, thứ hai là điều khiển về cửa, thứ ba là điều khiển về các cái bơm thì liên quan đến các cái điện áp, các cái số lượng pha nó cũng rất là khác nhau, và như vậy thì chỉ riêng mấy cái việc này thôi thì chúng ta đã phải nhập đến 4-5 chủng loại thiết bị. So when we design the system, we try to combine everything together and to solve the problem. Today you can buy one relay that can work as 110, 220, motor, double throw, on-off latching, three-phase, bell, at the same time, in the same module. Everything is isolated. Và cái việc mà chúng tôi đang làm là chúng tôi thiết kế nó thành một cái hệ thống duy nhất để các bạn chỉ cần mua một cái unit thôi có thể làm được tất cả những việc như đã nêu trên. Okay, now very important. How and why we use the smart bus, and what is the difference between our smart bus compared to all the other available buses in the world? Và bây giờ đến một cái câu chuyện rất là quan trọng là chúng tôi muốn đưa ra một cái khái niệm là smart bus và cái gì khác biệt giữa cái hệ thống bus của chúng tôi với các cái bus mà đang hiện hành trên thị trường. Okay. Today, one of the best in networking is the TCP/IP and the LAN network. Như quý vị đã biết, cái hệ thống nối mạng tốt nhất hiện nay đó là trên nền tảng của TCP/IP. But that network, it has a limitation. Every 150 meters you have to have a switch or a router. Cái sự ưu việt của cái hệ thống này nó lại đi kèm với những cái bất lợi của nó, vì chúng ta thấy rằng là cứ 100 mét thì chúng ta lại phải đặt một cái switch hoặc là cái router. So we are limited in distances. Và chính vì vậy nó bị giới hạn về khoảng cách. And if we will go for fiber optics, then that will consume a lot of money and it needs very special expertise, and it's too difficult inside buildings and apartments. And in this case, you need to have a lot of decoders and converters. Để giải quyết được vấn đề về khoảng cách mà chúng ta sử dụng cái giải pháp trao quang
thì chúng ta lại phải tốn rất nhiều những cái thiết bị cũng như là các cái lắp đặt. Okay, so we love the way or the topology of the internet and the TCP/IP and the LAN. We love it. All of us like it. It's unlimited number of nodes almost. You have millions of people connected at the same time. Cũng như tất cả mọi người trên thế giới và quý vị ở đây thì chúng tôi cũng rất là yêu về cái cấu trúc của cái mạng TCP/IP trên mạng LAN đấy. Vì nó giúp cho chúng ta có thể triển khai các dự án mà với số lượng nó là không giới hạn. The only problem about that is the distance mainly, plus it requires professional people to configure the network. Cái vấn đề nó chỉ nằm ở chỗ là chúng ta phải cần những cái người mà rất là chuyên nghiệp để lắp đặt những hệ thống như vậy. Okay. Now, we wanted now to see which system has long distance. So we found that there is something called KNX. Chúng tôi tìm kiếm xem một cái hệ thống mạng như thế nào để có thể có những cái khoảng cách xa. KNX is a good system. It is a bus system, and it can go up to 1,200 meters. So the distance is very good. Và các bạn đã biết một cái mạng như vậy là theo tiêu chuẩn KNX. Nếu mà tôi không nhầm thì là tiêu chuẩn của châu Âu, thì nó hỗ trợ cho cái việc kết nối dây cho đến 1.200 mét. Okay. So we also like that. Và chúng tôi cũng rất là thích cái mạng này. But KNX has a problem. It is only 64 devices per network. Thế nhưng mà cái mạng này ấy, Because it is like RS485. thì cũng có những cái vấn đề của nó, vì nó chỉ hỗ trợ đến 62 cái nút. So today, what we have done a special G4 system that is an advanced RS485 system, which has the same topology of the TCP/IP and LAN network, but it has also the power of the bus, and then we combine it in such a way that it can work as not only daisy chain but also as a mesh. Và chính vì thế cho nên là G4 ra đời. Nó kết hợp được sức mạnh của cái mạng TCP/IP là mạng LAN mà chúng ta thường biết trong văn phòng. Nó kết hợp được cái vấn đề là cung cấp điện ngay trên cáp, và tất nhiên là nó giải quyết được cái bài toán về khoảng cách rất là hoàn hảo, phục vụ cho vấn đề không chỉ là chia sẻ dữ liệu mà là có thể tất cả những cái một cái hệ thống còn mang chất là mesh. Yeah. Like a net, you know. Okay. So this gives you very fast idea about the history. I hope I am not boring you. I will go to the next point now. Tôi không muốn làm cho các bạn là mệt mỏi hay buồn rầu, nhưng mà cái việc mà chúng tôi phát minh ra cái mạng này là thực sự là một cái sự thay đổi trong vấn đề trong các cái dự án. So in summary, now you know why S-Bus and how S-Bus was created and based on which ideas. Và các bạn đã biết rằng là đấy, thì cái S-Bus ấy, nó được hình thành và dựa trên cái nền tảng, cái ý tưởng như thế nào. Now you know that smart bus has a lot of protection, protection against overload, against overheat, against short circuit, against reverse polarity, and it has a lot of flexibility in wiring. Cái mạng S-Bus ấy thì nó có rất nhiều những cái đặc tính. Đấy, nó được bảo vệ về chống quá tải, chống nhiệt, rồi là chống về đảo cực, vân vân. Okay, you don't have to believe me. You have to try it yourself. Các bạn không phải tin tôi bằng mọi giá, mà các bạn hãy tự trải nghiệm. Okay, alright. Now, what else we needed? We needed a system that is very easy to commission. Chúng ta cần một cái hệ thống và làm sao lắp đặt vô cùng thuận tiện. Any electrician can go without an engineer and he can commission the lighting, the air conditioning, the music, the moods,
minimum in every installation, plus of course LED and even fan speed, etc. Một cái hệ thống mà làm sao những công nhân kỹ thuật đấy, người ta cũng có thể lắp đặt được trong cái tòa nhà cho mọi các cái dịch vụ liên quan đến từ là audio cho đến video cho đến các hệ thống điều khiển. It takes around 5 to 7 seconds to program the HVAC or to program the music or to program the lights, channel, etc. Và một cái hệ thống như vậy làm sao cái thời gian mà mình lập trình nó chỉ mất khoảng 5-7 giây là chúng ta có thể lập trình cái hệ thống cho cái audio hoặc là cho cái hệ thống điều hòa vân vân. Okay, I'll go back a little bit to the design. When we started designing our user panel, now we understand how we design the back office panel, back control panels, the DB modules. I explained to you about everything in the back that people doesn't see. Now I will explain to you about things that people see and how we design it very fast. Trong một cái hệ thống điều khiển tòa nhà thì nó có hai phần, một cái phần là phía sau những là cái bộ điều khiển và cũng như cái phần phía trước là cái phần là các bạn nhìn thấy còn sờ đấy. Okay. In the past, when I used to install, I used to have big ugly wall. Why? I used to have one switch for lighting from one company, and this is true. I used to have a thermostat from another company. I used to have volume controller from a third company. And I used to have even curtain controller from a fourth company. This is in the area that doesn't have security keypad. If it is near the entrance, also I have a keypad, and I have maybe on the other wall a big touch screen. Như các bạn đã thường thấy như là khi sử dụng cái thiết bị trong nhà nó tăng lên thì chúng ta cần một cái hệ thống gọi như là cái phím để mà bật tắt điện của một hãng, cái hệ thống mà điều khiển rèm của một hãng, điều khiển điều hòa, điều khiển tivi của một hãng, và cái thiết bị trong nhà nó cứ tăng lên thì mỗi một thiết bị nó lại kèm một cái bộ điều khiển. For example, I used to use Leviton system for security and as a touch screen. I used to use Clipsal or Schneider Clipsal at that time for lighting control. I used to use Nuvo for music or ELAN. I used to use the HVAC from also HAI, which is Leviton. The curtains from Somfy. So really we used to have many. So some is British size, some is American size, some is different size, like the thermostat was totally different size. So you see ugly, more ugly, beautiful, all together. Đấy thì như các bạn đã biết là trong thực tế là trong quá khứ thì khi người ta thiết kế một cái tòa nhà thì người ta mua thiết bị của rất nhiều hãng nổi tiếng khác nhau với những tiêu chuẩn khác nhau và với các cái giao diện sử dụng cũng khác nhau. So we said we want to combine everything in something elegant, a small panel like this. See this panel? This panel is a thermostat, is the lighting control, is music. You can see even the songs here. It has curtain, it has anything you want is here in one very nice simple panel, and also by remote control. So for central AC now, also the central AC became by remote control. Thế cái vấn đề của chúng tôi sáng tạo ra đây là chúng tôi tạo ra những cái thiết bị, một cái panel điều khiển để làm sao tích hợp tất cả những cái thứ đấy, và như các bạn nhìn trên đường này là một cái bộ rất là bé, nó bé thế này, we can show và you. có thể là từ điều khiển, từ âm thanh, từ ánh sáng, từ điều hòa, tất cả mọi thứ. Tôi có thể chỉ cho các bạn. Ông ấy chưa giới thiệu thì tôi xin giới thiệu một chút về các cái. For example, this is the panel. Sorry. Okay.
So this small panel, this was our first panel. This is also an award-winning panel. So everybody used to give it awards in the world. Đấy, như là các quý vị đã nhìn thấy trên tay tôi ấy, là cầm một cái bộ điều khiển với một cái bộ như kia mà chúng ta có thể điều tất cả các cái trong đó. Also, let me show you another very nice thing, which is this motion sensor. Tôi cũng có thể chỉ cho các bạn xem một cái sản phẩm, nó là một cái bộ điều khiển cảm biến kết hợp. This sensor, this ceiling sensor, is also an award-winning sensor. It is not a normal sensor. It is 9 things in one. Đây là một cái bộ cảm biến mà chúng ta có thể lắp trên trần. Đây không phải một bộ cảm biến bình thường mà thực sự nó thực hiện được 9 chức năng trong một. Every device in our devices is a little bit crazy. It's not like anybody else. Các cái sản phẩm mà chúng tôi sáng tạo ra thì nó rất là đặc biệt, nó không giống như các hãng khác. This sensor, for example, it has motion, it has lux, it has infrared out, it has infrared in motion. Nó có hỗ trợ cho các cái cảm biến với các cái nguyên lý vật lý khác nhau. Yeah, light intensity, lux sensor, light intensity. Và các cái đo cả cường độ ánh sáng. Infrared emitter out. Và các cái bộ điều khiển hồng ngoại được So lắp in xung this quanh. case, you can control an AC here, a TV there, a stereo here, etc. Và với cái bộ mà phát hồng ngoại như vậy là các bạn có thể điều khiển điều hòa, rồi là âm thanh, rồi là TV ở tất cả mọi nơi. You can store 250 IR commands inside this one. Và các bạn có thể cài đặt rất nhiều cái chương trình trong đó. It has temperature sensor. Và có cả cảm biến về nhiệt độ. It has infrared IRI for remote control. Có cả cái mắt hồng ngoại để các bạn có thể điều khiển từ xa. It has 2 security zones for fire and magnetic contact nearby, like window, door, etc. Nó có 2 cái đầu vào để giúp cho cái việc là tích hợp các hệ thống về an ninh và như là tiết điểm cửa sổ. It has 99 security codes for password. Và có 99 cái password để cho cái and it has 32 logics, if then and or none nor etc. Và tích hợp sẵn là 32 cái logic lines or programs dòng về logic that you can write as you like. Để các bạn có thể So all this is inside this one. Tất cả mọi thứ đều nằm trong everything is becoming compact. Doesn't look ugly. You don't have to put many things in the same area, and it has good coverage, good space, long distance, chức năng very high speed. mà tích hợp sẵn trong một cái thiết bị điều khiển và giám sát ở vùng rộng. Okay.